2 chiếc mẹt chạy vào Lương Sơn Bạc, 1 chiếc của Hứa Kiến Quốc, 1 chiếc của Võ Tòng. Trưởng làng Võ Phúc Ngân dẫn theo một số người, lại là tiếng gõ chiêng, đánh trống và đốt pháo. Quản lý Mã, Võ Quân đã lấy điện thoại của tôi, lấy mất một số tiền của tôi. Đành để như vậy sao? Hào Tổng hỏi một câu như vậy. Khi người tin cậy hỏi rõ ý nghĩa của điều đó, tôi biết nơi mà Võ Quân bị giam giữ. Hào Tổng, vừa tốt, chúng ta có người ở đó, tôi sẽ sắp xếp. Sau khi Mã Trung rời khỏi văn phòng của Hào Tổng, lại có một người vào. Hào Tổng, nghe nói anh rất quan tâm đến cháu trai của tôi ở quê nhà. Nếu anh đã quan tâm như vậy, anh có muốn nghe một câu chuyện về gia đình Võ không? Câu chuyện về gia đình Võ, hãy kể cho tôi nghe. Võ Quốc Văn cười nhẹ. Quê hương cũ, Lương Sơn Bạc, bắt đầu từ khi anh ấy 8 tuổi, nói về việc anh ấy rời khỏi Lương Sơn Bạc và đến thành phố Lan Thành. Hào Tổng, chỉ 1 tháng trước tôi mới xác định rằng tôi không phải là người trong gia đình Võ. Ông già ở Lương Sơn Bạc không phải là cha tôi. Anh có thể hiểu được bằng chứng quan hệ cha con này không? Anh bạn ơi, anh có thể cho tôi xem cái này. Tôi hiểu ý anh. Anh muốn trở thành trưởng phòng xây dựng thành phố Lan Thành. Hào Tổng, điều đó phụ thuộc vào anh có muốn tôi nhận chức hay không? Võ Tòng, hãy nghe tôi nói, buổi chiều hôm nay, Nhạc Sinh Hào mới gặp chú ba của cậu nhất định phải cảnh giác cao độ, cậu biết cách làm đúng không? Võ Tòng đột nhiên nghĩ ra, trước đây có người biến mất trong trại giam. Sau đó, đã xảy ra sự việc lớn, tay áo đen của Lan Thành đã chạm tới trại giam, đã trừ khử một số người đối đầu với hắn ta. Sếp Lốt, anh em của tôi hiện đang gặp nguy hiểm. Anh ta sẽ bị người khác hành hạ. Cái gì? Cậu đang nói thật à? Sếp Lỗ, tôi sẽ đi ngay bây giờ, đến trại giam để đưa áo ấm cho anh em của tôi. Được, cậu hãy đi đi, tôi sẽ cử người đi cùng. Quay lại cổng chính, Võ Tòng lái chiếc mẹt tới trại giam huyện Hoàng Nguyên một chuyến. Võ Tòng, ở đây lạnh quá, tôi sợ tôi sẽ bị cảm lạnh tối nay. Không ngờ là cậu đến đây đưa áo cho tôi. Anh sai rồi, sau khi ra khỏi đây, anh sẽ quay về quê nhà, quay về bên bố, không bao giờ đi Lan Thành nữa. Hãy nhìn anh nè, họ đã đánh anh đến chết. Số 38, đừng nói nhảm. Võ Quân, tội này anh phải chịu mấy ngày. Mặc ấm vào, đừng để bị cảm lạnh. Một gói quần áo được nhét vào khung sắt buồng giam. Khi Võ Quân với tay ra lấy quần áo, Võ Tòng nắm chặt lấy tay Võ Quân, rồi nhìn chằm chằm vào anh ta vài giây. Võ Quân, anh phải chịu trách nhiệm cho kết quả mà anh gây ra. Đừng la hét và than phiền một cách vô lý. Võ Tòng, anh xin lỗi, anh sai rồi. Võ Tòng đã giấu một chiếc điện thoại trong quần áo. Dù lòng không thích Võ Quân, nhưng Võ Quân không thể an toàn khi ở đây. Nhà chú Hai không thể không có con trai. Khốn kiếp. Mã Trung, sáng sớm đã mang tin này đến cho tôi. Cậu có chuyện gì vậy? Những người dưới tay cậu không phải rất giỏi sao? Hào Tổng, tôi không ngờ đến kết quả này. Võ Quân có một chiếc điện thoại trong tay. Khi anh ta uống nước xong, cảm thấy không được khỏe, đã dùng điện thoại có trong tay gọi cho Lỗ Mãi. Lỗ Mãi triệu tập xe cấp cứu. Võ Quân bị kéo ra để cấp cứu khẩn cấp. Mã Trung, cậu đi ra ngoài vài ngày trốn tiếng đồn trước. Càng đi xa càng tốt. Cậu đừng quan tâm đến tình hình ở đây nữa. Mã Trung gật đầu, quay lại và đi ra ngoài. Bảo Bất Đồng cười tê tét, cười tới tận văn phòng Hào Tổng. Hào Tổng, 8 chiếc xe lớn của tôi đã đến tỉnh Nam hôm nay. Thằng nhỏ đó không phải bán quả thổ lừa sao? Tôi cạnh tranh với cậu ta và giá thấp hơn cậu ta 20 tệ. Để hắn ta chịu thiệt về lô hàng này, tôi đã gửi người điều tra chi tiết. Cửa hàng dưa cải muối của cậu ta càng lớn, chuyện xảy ra càng lớn. Chỉ cần một chút mánh khóe nhỏ, tôi sẽ khiến cậu ta phải mất hết tài sản và danh dự. Bao Tổng, tôi có 500.000 tệ ở đây. Tôi không muốn nghe tin xấu nữa. Hào Tổng, phương pháp này không quá khó để thực hiện. Bao Tổng, tôi chờ tin tốt từ anh. Võ Tổng đã mua 100.000 máy quạt thổi lửa. Bao Bất Đồng theo sau mua 80.000 máy. Rõ ràng là muốn làm sụp đổ công ty thương mại Quốc Tòng. Võ Tổng, tôi biết anh có bản lĩnh, nhưng ý anh là gì? Quá đáng rồi. Giá nhập hàng của Bao Bất Đồng là 30 tệ. Anh mua từ hắn ta với giá 30 tệ. Hắn ta có đồng ý không? Mục đích của hắn ta là áp đảo đội xe của chúng ta. Võ Tổng, anh có nghĩ quá đáng không? Hứa Kiến Quốc đang nói đùa với giọng điệu nghiêm túc. Vấn đề nằm ở đây. Mục đích của họ là áp đảo chúng ta. Đây không phải là cạnh tranh lành mạnh. Vì vậy, tôi sẽ không nói lời lịch sự nữa. Hứa Kiến Quốc thở dốc. Thật ra là tình huống mà anh ta tự nghĩ ra đêm qua. Anh hứa đừng lo, không có chuyện gì xảy ra. Tôi sẽ nói chuyện với Nhạc Sinh Hào một cách tốt đẹp. Bảo Bất Đồng sẽ đồng ý. Hứa Kiến Quốc nhìn chằm chằm, mở miệng ngẩn ngơ. Liệu Võ Tổng có định cướp hàng không? Đội xe của Hứa Kiến Quốc lại khởi hành đi tỉnh Nam. Chỉ còn lại Võ Tổng một mình. Nhạc Sinh Hào, ông làm phiền Võ Quân. Bây giờ lại cùng Bao Bất Đồng phá việc kinh doanh của tôi. Có vẻ như ông muốn đóng cửa trước. Đội xe của Hứa Kiến Quốc đã xuất phát hơn 10 ngày rồi. Võ Tổng ước tính ngày mai sẽ trở về huyện Hoàng Nguyên. Xe của Bao Bất Đồng cũng gần đến rồi. Đã đến lúc tôi tìm Nhạc Sinh Hào để tính toán. Xe màu đen lao đi, hướng đến thành phố Lan Thành. Khi tôi 50 tuổi trong kiếp trước, Hà Tổng tài sản hơn 100 triệu. Chưa từng gặp mặt Nhạc Sinh Hào. Lý do không gặp mặt: 10 năm sau, thành phố Lan Thành không có Nhạc Sinh Hào. Cậu là ai? Ai đã cho cậu vào đây?
Lương Sơn Bạc, Cao Nhai, Võ Tổng, cậu thật là tài năng. Cậu đã trực tiếp xông vào văn phòng tôi. Cậu muốn làm gì? Hào Tổng, tôi muốn nói chuyện kinh doanh với ông. Ôi, nói cho tôi nghe. Hào Tổng, Ba Bất Đồng có một lô máy thổi lửa muốn nhập vào thành phố Hoàng Nguyên. Ông biết về việc này phải không? Tôi biết cậu muốn làm gì. Hào Tổng, không cần phải đưa lô hàng này vào huyện Hoàng Nguyên mới dỡ hàng. Hãy đưa trực tiếp vào Lương Sơn Bạc của chúng tôi. Nơi dỡ hàng, tôi đã nhờ người trong làm chúng tôi dọn dẹp rồi. Giá xuất xưởng là bao nhiêu, tôi sẽ trả bấy nhiêu. Ông trả bao nhiêu tiền cho tài xế, tôi sẽ trả bấy nhiêu. Nhạc Sinh Hào cười to với tiếng ha ha. Cười đến mức không thể thở được. Ông chủ Tòng là người có tai, nếu không thì không thể. Có cảnh sát bảo vệ cậu, nhưng tôi không ngờ cậu lại hài hước như vậy. Võ Tòng vươn tay ra, mở từ từ một tờ giấy và đặt lên bàn. Hào Tổng, vào chiều mai, tôi muốn thấy 8 chiếc xe đi vào làng chúng tôi. Đó cũng là Hào Tổng đã tài trợ cho Lương Sơn Bạc của tôi một khoản tiền. Chào tạm biệt. Đôi mắt của Nhạc Sinh Hào nhìn chằm chằm vào hình bóng của Võ Tòng khi anh ấy rời đi. Nhìn một lần nữa vào tờ giấy gấp trên bàn, mở ra và xem kỹ. Hai dòng chữ khiến người ta kinh hãi. Nhạc Sinh Hào kinh hãi đến mức cơ thể cứng ngắc, ngồi dựa vào ghế, đôi mắt mở đi. Nhạc Sinh Hào tỉnh lại và gọi điện cho Mã Trung. Hào Tổng, có mệnh lệnh gì không? Mã Trung, bao tổng đi xe gì? Xe Toyota màu xám, sau 3 ngày, làm cho chiếc xe này biến mất, làm gọn gàng vào. Mã Trung bị sốc trong lòng, đắn đo trong 3 giây. Hiểu rồi,